chào mừng các bạn đã đến với vlog của Yến Trần. Các bạn ơi, hôm nay thì Yến sẽ tiếp tục đưa các bạn cùng Yến tham quan một ngôi chùa. Và ngôi chùa tiếp theo là điểm dừng chân của Yến chính là chùa Bodhisattvaram, hay còn gọi là chùa Sóc Vồ. Chùa tọa lạc tại phường 7 của thành phố Sóc Trăng. Chùa Bodhisattvaram được xây dựng vào năm 1694, đã hơn 300 năm và đã trải qua 23 đời chủ trì rồi đó các bạn, rất là lâu rồi. Bây giờ thì chị Yến mời các bạn cùng Yến vào bên trong để tham quan ngôi chùa này nhé. Các bạn ơi, khi mà Yến bước vào trong cổng chùa thì Yến đã thấy được một kiến trúc rất là nổi bật và rất là lớn các bạn. Ngay giữa chùa đó chính là chánh điện của chùa đang nằm phía sau lưng Yến này nè các bạn. Chánh điện của chùa trước đây thì khi mới xây dựng thì chỉ xây bằng những vật liệu đơn giản như là gỗ, lá và tre thôi. Và cho đến năm 2011 thì ban quản trị của chùa và bà con Phật tử trong Phum Sóc đã quyết định xây dựng lại chùa với vật liệu kiên cố hơn. Và hơn 6 năm xây dựng thì cuối cùng đến đầu năm 2018 là vào tháng 3 đó các bạn, thì chánh điện mới của chùa được khánh thành với hình dáng như các bạn vừa thấy đây. Theo Yến được biết thì chánh điện của chùa có diện tích là chiều dài là 26 m và chiều ngang là 16 m, cộng với một chiều cao rất là lớn các bạn, đó là 41 m. Đây các bạn xem thử nè. Chánh điện của chùa rất là đẹp các bạn. Các bạn ơi, thường thì ở phía bức tường mà phía trước chánh điện á các bạn, thì sẽ có một bức họa rất là lớn về Đức Phật Thích Ca. Và chùa Sóc Vồ cũng vậy các bạn, cũng có một bức họa rất là lớn nằm ngay chính giữa bức tường giữa ở trước chánh điện. Nhưng mà có một điểm khác đó là các bức tường ở bên ngoài của những ngôi chùa khác thì thường là chỉ để những hoa văn về văn hóa của người dân tộc Khmer. Nhưng mà các bức tường ở ngoài chánh điện của chùa Sóc Vồ thì lại có thêm rất là nhiều hình ảnh về những cái hình ảnh và tranh về Đức Phật Thích Ca các bạn. Đức Phật Thích Ca đây các bạn xem nè, rất là nhiều tranh ảnh về Đức Phật Thích Ca ở xung quanh của chánh điện bên ngoài ấy các bạn. Các bạn xem nè các bạn, trên cả ngay cánh cửa của chánh điện cũng lại rất là đẹp các bạn, có rất là nhiều hình vẽ và hoa văn ở trên cánh cửa. Bây giờ chúng ta vào bên trong để tham quan bên trong chánh điện nha. Yến thấy là bên trong chánh điện của chùa Sóc Vồ các bạn cực kỳ đẹp luôn. Điển hình như là phía bên trên điện của Đức Phật Thích Ca thì được trang trí rất là nhiều đèn, và đặc biệt là những cái đèn hào quang phía sau lưng của Đức Phật rất là nổi bật. Cộng thêm phía trên trần của chánh điện cũng được trang trí bằng rất là nhiều đèn đủ màu sắc hết. Và cộng
cộng thêm tranh vẽ nữa. Tranh vẽ được trang trí cả trên trần và trên các vách tường của chánh điện luôn. Các bạn ơi, Yến đang đứng ngay cạnh cột cờ của chùa Sóc Vồ. Thường thì Yến thấy trong các chùa Khmer Nam Bộ thì thường là cột cờ là họ xây với cái bục hình tròn, nhưng mà chùa Sóc Vồ thì có một cái bục hình vuông rất là cao và lớn. Và đây ngay trên cái bục thì được trang trí hoa văn rất là nhiều, với hai màu sắc chủ đạo là màu đỏ và màu vàng, thì rất là đẹp và rực rỡ. Cột cờ này thấy được trang trí rất là lạ. Đây, và để ý là thấy hai bên chánh điện đó các bạn là có hai cây thị rất là lớn. Yến có hỏi một vài người ở mà sống lớn tuổi rồi đó các bạn, ở gần chùa, thì họ nói là hai cây thị này nè, khi mà họ vừa sinh ra là đã thấy nó lớn như vậy rồi các bạn. Yến nghĩ là hai cây thị này là cũng có tuổi thọ là rất là lâu rồi, khoảng vài trăm năm rồi đó các bạn. Phía sau lưng Yến đây chính là trường Phật học của chùa, và cũng là nơi mà để cho các sư tăng ở trong chùa học tập đó các bạn. Trường Phật học này được xây dựng vào năm 1997 và hoàn thành vào năm 1999, do Đại Đức Lâm Hon cùng với ban quản sự chùa khởi xướng xây dựng. Đây, các bạn xem. Còn phía sau lưng Yến đây là một dãy tăng xá của chùa Sóc Vồ. Từ cái tăng xá màu hồng cho đến ngôi tăng xá màu vàng này thì dùng để cho các sư ở trong chùa ở các bạn. Còn ngôi tăng xá cuối cùng với màu sơn màu trắng và màu đỏ đó thì tăng xá đó là để chùa để dành là nơi cho những sư tăng ở các chùa khác đến tham quan thì sẽ được ở lại trong ngôi tăng xá đó đó các bạn. Còn nơi mà Yến đang đứng trước đây chính là sala của chùa, nơi để cho các Phật tử đến cúng bái hoặc là làm lễ. Đáng lẽ ra là Yến phải đưa các bạn vào bên trong để tham quan bên trong của sala, nhưng mà do ở bên trong tắt đèn nên hơi tối, không có đưa các bạn vào trong được, nên bây giờ Yến sẽ quay những cái hình ảnh ở phía bên ngoài để các bạn xem thử kiến trúc của sala như thế nào. Đây các bạn xem nè, trên các góc mái của sala thì cũng được trang trí với hình ảnh gắn thần rất là đẹp. Còn trên các cạnh thì được trang trí với nhiều hoa văn mang đậm nét văn hóa của người dân tộc Khmer. Các bạn ơi, còn đây chính là một tiểu cảnh của chùa. Đây là tiểu cảnh Đức Phật Thích Ca lần đầu tiên ngồi thuyết pháp giữa 5 vị ẩn sĩ. Tiểu cảnh này được chùa xây dựng dưới một gốc cây thị rất là đẹp các bạn. Còn các bạn xem thử ở đằng xa đó các bạn là có một chiếc cầu
Chiếc cầu này là đi thẳng ra ngoài đường quốc lộ 60. Đó là đoạn quốc lộ mới xây của Sóc Trăng quê mình đó các bạn. Hôm nay thì Yến đã đưa các bạn tham quan một ngôi chùa rất là đẹp, là chùa Bodhisattvaram hay còn gọi là chùa Sóc Vồ, nằm ngay tại phường 7 của thành phố Sóc Trăng. Nếu mà có một lần mà đến thành phố Sóc Trăng của mình thì các bạn nhớ ghé thăm ngôi chùa Sóc Vồ này nha. Yến đảm bảo rằng các bạn sẽ yêu thích ngôi chùa này ngay từ khi lần đầu tiên đến đây. Và nếu yêu thích video của Yến thì nhớ cho Yến một like và một nút đăng ký để ủng hộ cho kênh Yến nha. Yến sẽ up video đều đặn mỗi ngày vào khung giờ 19 giờ mỗi tối, các bạn nhớ đón xem nha. Còn bây giờ xin cảm ơn và xin chào.